Chào cả nhà, hôm nay mình sẽ làm món bánh chuối nướng bằng chảo hay là chiên không sử dụng dầu bằng cái chảo không dính. Món bánh chuối của mình dựa trên gu ẩm thực của miền Tây Nam Bộ. Chuối phối hợp với lại nước cốt dừa và một chút xíu sữa đặc và không dùng đường. Món bánh chuối của chúng ta thơm, dẻo, giòn ở mặt ngoài cũng như là giòn của đậu phộng ra và nó chua chua ngọt ngọt rất là ngon. Bọn trẻ con rất là thích. Mời mọi người cùng vào bếp làm món bánh của mình nha. Mình dùng 8 quả chuối chín bùi, nửa chén đậu phộng ra, 2 muỗng sữa đặc có đường, 2 muỗng nước cốt dừa đặc và mình dùng 1 muỗng bơ Tường An. Về bột thì mình sẽ dùng là 10g bột bắp tương đương với 1 muỗng vuông và 100g bột mì đa dụng số 8. Thì bây giờ mình sẽ đi cân bột mì. Mình sẽ cân trước 90g để mình coi thử nha. Mình trộn để mà nó nhão thì mình sẽ thêm vô 10g nữa. Và rồi mình lột chuối nè. Sau khi lột mình bỏ đi cái đầu. Cái đầu nó bị đen đó. Chuối nó chín bùi thì cái bánh của mình làm nó sẽ dẻo, nó ngon. Rồi mình cắt ra từng lát như thế này, cho vào một cái tô. Sau khi cắt 8 quả chuối này thì mình sẽ có khoảng nửa tô. 8 quả chuối nhỏ này thì nó tương đương với 5 quả chuối lớn. Và mình lấy 2 cái nĩa mình dầm ra. Mình dầm cho nó nát ra cho nó chút mình dễ trộn với lại bột đó. Dầm như thế này là được rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ đi trộn bột nha. Mình trộn 2 muỗng cốt dừa vô trước nè, 2 muỗng sữa đặc có đường nè, và 1 muỗng bơ Tường An mình nấu cho nó chảy ra nha. Bột bắp, 90g bột mì mình cho hết vào. Bây giờ thì mình đảo đều lên. Không cần nhồi tay gì cả, mình chỉ cần khuấy đều như thế này thôi. Và mình cho vào 1/4 muỗng cà phê muối nữa để cho cái vị nó đậm đà. Rồi mình sẽ khuấy đều. Rất đơn giản luôn. Mình thấy là cái bột của mình nó vẫn còn hơi nhão và dẻo dẻo, cho nên là cái phần bột hồi nãy mình chưa cân đó, 10g đó mình cho thêm vô luôn để cho nó vừa luôn nha. Khi mà mọi người trộn bột với chuối đó thì mọi người lưu ý dùm nha, là cái độ sệt của cái hỗn hợp bột nó được như thế này là được nè. Nếu nó còn nhão thì mình thêm bột. Rồi đậu phộng nè, mình cho vào trong một cái cối để mình giã cho nó nhỏ ra. Cái đậu phộng này mình rang á, mình cho vào cái món bánh chuối của mình nó rất là hợp. Khi mình ăn á thì nó sẽ giòn bùi ngon lắm. Mình cho một chút xíu dầu ăn để mình quét lên cái chảo, rồi mình cho hết cái tô bánh chuối của mình vào. Và mình trải đều ra cho nó bằng cái mặt. Vậy thôi, đơn giản không? Món bánh này không có dầu mỡ, không có đường. Vị ngọt tự nhiên của chuối là chủ yếu, cho nên là trẻ con ăn hay là người già ăn cũng đều ngon và lành mạnh. Và bây giờ mình sẽ dùng cái đậu hồi nãy đó, mình rải lên trên mặt nè. Cái đậu này mình rải lên lúc mà bột nó còn ướt như thế này á, sẽ làm cho nó dính vào thành một khối. Lát nữa mình nướng xong á, mình chiên xong á, nó sẽ kết lại với nhau. Và mình cho lên bếp nè, mình bật lửa,
Xong mình đậy nắp, mình để lửa trung bình 5 phút. Sau đó thì mình giảm lửa nhỏ xuống, mình cho tiếp 10 phút nữa, là mỗi mặt là 15 phút đó. Bây giờ được 15 phút rồi nè, mình lật mặt nha. Mọi người thấy nó vàng chưa? Khi mình đậy nắp vung á thì cái hơi nó cũng làm cho nó chín lên trên mặt. Rồi mình đậy tiếp nè, mình để lửa trung bình 5 phút, lửa nhỏ 10 phút. Và bây giờ được rồi nè. Như vậy tổng thời gian nướng của mình là 30 phút. Kiểm tra nè. Đó, cái mặt này nó chín. Nếu mà mọi người sợ nó cháy thì để 3 phút lửa trung bình, rồi 12 phút lửa nhỏ cũng được. Bây giờ mình lật nó ra nha. Rồi mình mang ra nè. Bây giờ mình cắt, mình thưởng thức thôi. Thơm đó. Lúc mà mình chờ nó chín á thì mình thấy nó thơm cả nhà luôn mọi người. Mình rắc một chút đậu phộng giả nhuyễn lên trên nữa nè, cho nó hấp dẫn. Mà lúc mình ăn á, nó giòn giòn, nó thơm. Mình cắt ra nha. Cắt thành từng bánh tam giác vừa cầm tay như này nè. Mình sẽ lấy ra 2 miếng để mình ăn thử trước. Một miếng cho mình với một miếng cho ông xã mình. Cái phần còn lại mình sẽ cắt hình tam giác và mình sẽ trình bày trên cái đĩa cho nó đẹp mắt, để cho hai đứa nhỏ nó thích và nó ăn hết cái đĩa này. Cái món bánh này nó rất là thơm và ăn nó không có ngán. Hai đứa nhỏ mà ăn hết cái phần còn lại này thì tương đương với lại 6 quả chuối. Nếu mà bảo tụi nó ăn 6 quả chuối thì chắc nó không ăn nổi. Nhưng mà cái bánh này còn nó cũng ăn nữa mọi người. Nó rất là thích. Cái vị của nó chua chua ngọt ngọt. Ăn nó dẻo dẻo. Rồi nó cũng có một chút xíu béo của nước cốt dừa và nó giòn giòn của đậu phộng rang nữa. Và ở lớp vỏ ngoài của nó chỉ hơi giòn thôi. Còn cái phần trong nó sẽ dẻo. Và dĩ nhiên cái món bánh này ăn nó dễ ăn và ăn được nhiều hơn là bánh chuối hấp. Mình sẽ trang trí một cái bông hoa lên và để gần lại cho mọi người xem nhé. Nhìn cũng rất là bắt mắt và kích thích phải không? Nè. Đây, nếu mọi người thích cái công thức này, mọi người có thể làm thử. Và chúc mọi người làm thành công, cũng như là cho mình phản hồi ở bên dưới video nha. Nếu thấy video hữu ích nhớ like, share, đăng ký kênh để ủng hộ mình ra nhiều video mới hay hơn nữa. Bây giờ mình sẽ ăn thử miếng bánh này nha. Trước khi ăn thì mình lật qua lật lại cho mọi người xem. Dẻo nè, mặt ngoài vàng nè. Rồi mình kéo nó ra nha. Giống như kiểu có nhân phô mai vậy đó. Dẻo dẻo kéo nó ra. Ăn thử một miếng nha. Ngon quá. Rồi bây giờ miếng thứ hai nè. Mình cũng sẽ để cho mọi người nhìn cho kỹ hơn. Nó dẻo lắm. Khô ráo. Rất là ngon. Rồi mình bẻ ra nha. Như kiểu phô mai kéo sợi vậy. Dẻo dẻo nè. Bọn trẻ nó rất là thích luôn á. Nó giòn có đậu phộng á, ngon quá. Bây giờ mình sẽ trình bày ra một cái đĩa theo khẩu phần ăn từng người nha. Mình dọn ra đĩa ăn tráng miệng cho các thành viên trong gia đình đó. Mình sẽ trình bày ra cái đĩa như thế này, rồi ai thích ăn dừa nào sấy mình sẽ rắc lên, thêm một chút đậu phộng nữa. Rồi, xin mời mọi người nè. Thơm lắm nha. Cảm ơn mọi người đã xem. Tạm biệt, hẹn gặp lại.